Đồ không biết điều, còn không mau cút đi cho ta. Thật xúi quẩy. Đứng lại. Ngươi đang nói chuyện với ta sao? Liếm sạch những thứ ngươi vừa nôn ra. Ngươi đang dạy ta làm việc sao? Nhìn khắp Đông Hải này, không có mấy ai dám đối đầu với ta. Ngao Diệp, nhóc con, ngươi là ai? Ngươi biết bên trong là người nào không? Người nào? Không phải chỉ là người mất sao? Anh ta là một thành viên của quân Long Tường, là chiến sĩ bảo vệ biên cương, là anh hùng bảo vệ đại hạ. Ta cho ngươi một cơ hội. Quỳ xuống dập đầu 3 cái, nhận lỗi và bồi thường. Không cần, cảm ơn anh. Anh ta là nhị thiếu gia của Ngao gia. Ngao Diệp, ngươi không thể đắc tội đâu. Đi nhanh đi. Tôi quỳ xuống cho cô ta. Cô ta xứng sao? Hơn nữa, tôi quỳ xuống cho cô ta dám nhận sao? Ngươi chắc chứ? Ngươi dám động vào ta? Dập đầu. Ai dám to gan như vậy? Đại ca. Thằng nhóc này gan cũng lớn đấy. Chỉ tiếc là đụng nhầm người không nên đụng. Ngươi không hỏi lý do sao? Lý do? Lũ tiện dân này trước mặt nhà họ Ngao chúng ta chẳng khác gì lũ sâu bọ. Bây giờ ngươi quỳ xuống dập đầu nhận lỗi vẫn còn kịp. Ta không làm thì sao? Dám chọc giận người của nhà họ Ngao ta ở Đông Hải, hôm nay ngươi chắc chắn phải mất mạng. Ta muốn xem hôm nay ta mất mạng như thế nào. The film was translated and narrated by M Media. Ngao Hiên nhà họ Ngao bái kiến Lạc tiểu thư. Tần công tử. Cô là nhà họ Lạc Đông Hải. Lạc Khê. Nhà họ Lạc Đông Hải. Chưa từng nghe qua. Tần công tử chưa nghe qua cũng là chuyện bình thường. Tuy nhiên ta đã bắt đầu chú ý đến Tần công tử từ rất sớm rồi. Hơn nữa ta còn biết Tần công tử lần này đến Đông Hải là vì kháng thể. Công tử, có một hợp tác. Chúng ta lên xe nói chuyện nhé. Ta không muốn nhìn thấy hai người bọn chúng nữa. Ném xuống biển cho cá ăn. Vâng, tiểu thư. Ta cứ tưởng là ai. Đây chẳng phải là người chị họ lẳng lơ của ta sao? Sao thế? Đổi bạn trai mới sao? Sao không giới thiệu một chút? Tần Diệu. Lạc Khê. Bạn trai mới của cô giới thiệu cũng quá đơn giản rồi đấy. Tần của Tần Hoàng Hán Vũ, Diệu của Quang Tông Diệu Tổ. Thế nào? Đủ chi tiết chưa? Sao cô nói chuyện với em họ mình như vậy? Lạc Khê, cô cứ chờ đấy. Cô. Lão nhị, không có việc gì thì quản con gái ông đi. Ông nội, con đã về. Ông nội, đây là Tần Diệu. Con trai của Tần Tông Hoành. Đúng vậy, Lạc lão gia, chào ông. Tốt lắm, hổ phụ sinh hổ tử. Lạc Khê, có cậu ấy giúp con. Ta tin bọn chúng bày ra âm mưu quỷ kế gì cũng chỉ là cạnh tranh bình thường thôi. Ta tin không ai thích hợp lãnh đạo nhà họ Lạc hơn con. Ông nội, ông quá khen rồi. Ông nội vẫn luôn không dám giao nhà họ Lạc cho con.
sợ bọn chúng sau lưng. Chó cùng dứt dậu. Giờ thì tốt rồi, có Tần Diệu giúp con. Ta tin cậu ấy có thể giúp con dẹp yên mọi âm mưu. Alo, sư phụ. 14 giờ chiều 3 ngày nữa, tại khách sạn Đông Hải Quốc tế, ta sẽ tặng người một món quà lớn. Được, ta chờ bất ngờ của ngươi. Tống thiếu. Đến rồi, Lục tiểu thư. Tống thiếu, chuyện viện phí của Tư Giao, ngài xem xét cho mẹ góa con của chúng tôi, cho chúng tôi thêm vài ngày nữa. Đợi mấy ngày nay tôi xoay được tiền, nhất định sẽ đưa ngay cho ngài. Ly rượu này tôi xin cạn trước. Cầu xin Tống Thiên ta làm việc. Một ly rượu làm sao đủ. Rót đây. Không, tôi không biết uống rượu. Có gì mà không biết, uống đi. Tôi không biết uống rượu. Ngài đừng. Tống Thiên, ngươi đừng chạm vào ta. Uống, cô đã nói là phải uống. Ta không biết, ngươi đừng chạm vào ta. Lục Linh Tâm, hai nhà chúng ta là bạn thân thiết nhiều đời. Khi ông nội cô qua đời, gia đạo sa sút ta đã giúp cô không ít, phải không? Bệnh viện của ta không phải là cơ sở từ thiện, cũng cần phải sinh lời. Nếu không trả nổi viện phí nữa, ta sẽ đuổi con gái cô ra ngoài. Tống tổng, chỉ cần ngài không đuổi Tư Giao ra ngoài, tôi điều kiện gì cũng đồng ý. Điều kiện gì cũng đồng ý, phải không? Cởi ra. Không muốn cởi được, lão tử tự mình làm. Tống tổng, ngài tự trọng, tôi đã kết hôn rồi. Đã kết hôn rồi, phải không? Lão tử thích nhất là phụ nữ đã kết hôn. Hôm nay lão tử cho ngươi sướng ngất ngây. Người đâu? Đừng chạm vào tôi. Tần Diệu. Linh Tâm, là anh. Anh về rồi. Tần Diệu. Tống Thiên, ngươi cũng khá đấy. Dám làm một cái xác giả, lừa gạt Linh Tâm. Tần Diệu, ngươi tưởng ngươi đánh đấm giỏi lắm sao? Giỏi đánh đấm thì có tác dụng gì? Ở Minh Châu, trừ Võ Gia ra, không ai đấu lại được ta. Tống Thiên. Tần Diệu, đừng đi. Thế lực phía sau Võ Gia, chúng ta không thể đắc tội. Linh Tâm yên tâm, có anh ở đây, không ai dám bắt nạt em. Có chuyện gì vậy bác sĩ? Tôi phát hiện trong cơ thể Tần Tư Giao có một loại virus lạ. Hiện tại tôi đã lấy mẫu gửi đi xét nghiệm. Thiếu gia, đây là tư liệu của Lâm gia. Linh Tâm, vì Tư Giao, anh phải đi Đông Hải một chuyến. Được, em đợi anh về.
Đứng lại, người phương nào? Ai Phi. Nàng càng ngày càng tinh nghịch. Ai Phi, chuyện con gái ta là do ngươi làm sao? Kháng thể đâu? Dám sát hại bổn vương, ta lấy mạng ngươi. Bổn vương lấy mạng ngươi. Có một người đàn ông chinh chiến nhiều năm ở Mạc Bắc, uy chấn 16 nước biên giới, bảo vệ biên cương đại hạ bình yên. Cô con gái mà ông ta xem như báu vật bị người ta tiêm một loại virus chưa từng thấy, hiện giờ đang nằm trên giường bệnh thập tử nhất sinh. Những người mà anh ta liều mình bảo vệ bên ngoài chính là loại người này. Ngươi nói xem, người đàn ông này, anh ta sẽ làm gì? Ngươi là cha của cô gái đó sao? Đêm còn dài, ta có rất nhiều thời gian để chơi đùa với ngươi. Ngươi đến để ngăn cản ta sao? Không, Vũ Thanh Vân tiêu đời là đáng đời. Ta chỉ là một người chứng kiến mà thôi. Tần huynh, lần này bất luận kết quả ra sao, nhưng huynh tự ý điều binh mạo phạm hoàng tộc. Với năng lực của Vũ gia, chức vị thống soái tối cao của huynh e là không giữ được. Nếu ngay cả con gái mình mà cũng không bảo vệ được, chức thống soái tối cao này ta không làm cũng được. Long Tường quân Triệu Vân Thiên bái kiến thống soái. Làm vậy thật sự đáng sao? Ngươi không hiểu. Các tướng sĩ Long Tường quân, các người không ngại đường xa vạn dặm đến đây trợ giúp ta. Tần mỗ vô cùng cảm kích. Nhưng mà đến đây thôi. Ta tuyên bố, từ hôm nay trở đi, ta sẽ từ nhiệm chức đội trưởng Long Hồn tiểu đội, do Long Anh tiếp quản, đồng thời từ bỏ chức thống soái Long Tường quân. Nhưng dù ta có ở đây hay không thì cũng vậy, luật sắt để lại không thể thay đổi. Là người, điều quan trọng nhất là cốt khí. Đại hạ có ta, khiến hải ngoại phải khiếp sợ. Nhưng người mà bọn chúng khiếp sợ không nên chỉ là một mình Tần Diệu ta. Mong rằng các người có thể tiến thêm một bước. Vị thống soái tiếp theo của Long Tường quân chính là một trong số các người. Long Tường quân cung tiễn thống soái. Thánh nữ Âu Dương Tĩnh Tây Vực Bạch Đà Phong bái kiến ân nhân. Thẩm Vạn Tam thủ phủ Đông Châu bái kiến Tần công tử. Sao các người lại tới đây? Không có Tần công tử thì không có Thẩm Vạn Tam ngày hôm nay. Huống hồ con gái của Tần công tử còn bị tên cẩu tặc Vũ Thanh Vân hãm hại, nhất định phải lấy mạng hắn ta để đền. Hiện tại các người đều giữ chức vụ cao, không cần phải theo ta mạo hiểm. Bạch Đà Phong xin thể cùng ân nhân đồng sinh cộng tử. The film was translated and narrated by M Media. Ngươi đừng lại đây, là Lâm gia khiến ta làm như vậy. Kháng thể đâu? Kháng thể. Virus hẳn là vẫn còn chứ. Virus vẫn còn. Có chuyện gì cứ nhắm vào ta đây này.
Tìm con gái ta tính sổ là sao? Ngươi không thể lấy mạng ta. Ta muốn ngươi cảm nhận một chút nỗi đau của con gái ta, rồi tiêu đời trong đau khổ đó. Vân Thiên, đây là ý gì? Tần Diệu, truyền lệnh chiến bộ, bắt giữ tên phản quốc Tần Diệu. Phản quốc? Ngươi nên ngoan ngoãn chịu trói thì hơn. Khoan đã, tôi gọi điện thoại. Vâng, thống soái. Anh Triệu, anh đang chào kẻ phản quốc đấy sao? Cầm miệng. Chúng ta đều biết chuyện gì đang xảy ra. Làm cho có lệ thôi. Tôi không tin bọn sâu mọt này có thể lật đổ được thống soái. Cần gì anh nhắc nhở? Khốn kiếp, lũ sâu mọt này. Tôi không tin thống soái lại phản quốc. Vâng, lão thủ trưởng. Vừa đúng dịp này, tôi tiện tay nổ luôn cái gai găm trong chiến bộ. Triệu Vân Thiên, đem người của anh tránh ra, lên cho ta. Bắt kẻ phản quốc. Nghiêm. Long Tường Quân hoan nghênh thống soái trở về. Tên phản quốc Tần Diệu, ngươi còn mặt mũi mà quay về sao? Chiến bộ tốt bụng bồi dưỡng ngươi, vậy mà ngươi lại trở thành kẻ phản quốc. Chiến bộ tuyệt đối không dung thứ kẻ phản bội. Mau chịu trói đi. Chỉ có nhiêu đó người thôi sao? Thật là không thấy quan tài không đổ lệ mà. Tần Diệu, ta thừa nhận ngươi rất lợi hại. Nhưng dù ngươi có lợi hại đến đâu, ngươi chắc chắn ngươi cản được trường này. Đừng quên, người của Hạ Cường ta huấn luyện ra cũng là bách chiến tinh binh. Tuy không sánh bằng Long Hồn và Long Tường Quân, nhưng bọn họ cũng không phải dạng vừa đâu. Hạ Cường, ngươi nghĩ ta không rõ sao? Vừa rồi ta đã nói chuyện với lão thủ trưởng rồi. Xem ra ngươi chính là cái gai mà chiến bộ cần nhổ bỏ. Tần Diệu, ngươi đừng có ngậm máu phun người. Anh em, lên. Thật sự nghĩ có người chống lưng cho ngươi sao? Ngươi đừng quên, Tôn Trường Phúc dù chức cao vọng trọng thì ông ta cũng là người của công bộ. Còn những binh sĩ này đều là người của chiến bộ. Công bộ, chiến bộ gì chứ? Tần Diệu, người phản quốc đã là sự thật rồi. Còn đứng ngây ra đó làm gì? Bắt phản quốc. Phiền tiên sinh hạ chuyển lời lại cho chiến bộ. Lục Chiến Quân, quân đoàn trưởng quân đoàn 4 Trương Tam, xin từ nhiệm. Các ngươi làm gì? Các ngươi muốn làm gì? Chiến bộ hạ lệnh bắt giữ kẻ phản quốc. Tần Diệu phải bị bắt. Các ngươi bỏ súng xuống làm gì? Tổng chỉ huy Long Tường Quân Triệu Vân Thiên xin từ nhiệm. Toàn thể Long Tường Quân xin từ nhiệm. Triệu Vân Thiên, anh đang nói cái gì vậy? Anh muốn từ nhiệm? Anh có lỗi với chiến bộ, có lỗi với đại hạ không? Triệu Vân Thiên, có lỗi với chiến bộ, càng có lỗi với đại hạ. Nhưng Triệu Vân Thiên tôi là người sống có tình có nghĩa. Nếu năm đó không có thống soái, tôi có thể đã mất mạng ở chiến trường Tây Vực rồi. Muốn tôi nổ súng vào thống soái năm xưa cứu mình, tôi không làm được. Các ngươi đang làm gì vậy? Chiến bộ đã hạ lệnh Tần Diệu đã phản quốc. Các ngươi có biết các ngươi làm vậy nghĩa là gì không? Các ngươi cũng muốn phản quốc sao? Hạ Cường, ta thấy kẻ muốn phản quốc chính là ngươi đấy. Long Anh, cô cũng là cháu gái của lão thủ trưởng. Chẳng lẽ cô cũng muốn bao che cho tên phản quốc này sao? Bao che? Sự thật rốt cuộc là như thế nào? Trong lòng ngươi rõ ràng. Cấp trên của ngươi, hắn càng biết rõ tình hình ra sao.
Ở đại hạ, chẳng mấy ai có thể làm ta bị thương đến mức này. Trên đường ta đến đây, đã gặp 2 tên lính quèn chặn đường ta. Ta thấy chúng đã dùng thuốc gen. Thí nghiệm chiến binh gen đã bị cấm rõ ràng trong văn kiện Long Đầu từ 5 năm trước. Vậy mà hôm nay ta lại thấy được 2 tên chiến binh gen sống sờ sờ. Ta muốn hỏi, 2 liều thuốc này là do ngươi hay kẻ đứng sau ngươi giở trò? Chuyện hôm nay ta sẽ bẩm báo đúng sự thật với ông nội ta, xem lão nhân gia người phán xét thế nào. Alo, bộ trưởng, xảy ra chuyện rồi. Toàn bộ Long Tường quân muốn từ chức. Họ không chịu ra tay với Tần Diệu. Ta đã biết rồi. Vậy tiếp theo phải làm sao? Thả người, hủy bỏ lệnh bắt giữ. Nhưng mà so với một tên phản quốc, chiến bộ không thể chịu nổi tổn thất lớn như vậy. Đại hạ không thể không có Long Tường quân. Thả người đi. Cháu gái của Long lão cũng ở đó. Ta biết rồi. Chuyện thuốc gen, ngươi chịu trách nhiệm. Phần còn lại giao cho ta. Rút. Long hồn tiểu đội hoan nghênh công tử trở về đội. Đi thôi. Chị họ, loại trường hợp này không phải là nơi Tần Diệu nên đến. Tại sao cậu ta không nên đến? Cậu ta chỉ là người ngoài. Tôi hiện đang đại diện cho Lạc gia. Tần Diệu là khách tôi mời đến. Các người tốt nhất nên lịch sự với cậu ấy một chút, tôn trọng lẫn nhau. Nếu các người không tôn trọng tôi, thì cũng đừng mong tôi tôn trọng các người. Lạc Khê, con thật quá vô lễ với trưởng bối. Lạc tiên sinh, dù sao cũng là trưởng bối, đừng ép tôi động thủ. Được nhóc con, rồi sẽ có ngày ngươi đẹp mặt. Chúng ta đi. Lạc tổng, Lạc tiểu thư, Ngao gia chủ, Ngao thúc thúc. Hôm qua 2 đứa con trai của tôi bị ném xuống biển. May mà có người cứu chúng. Nếu không, 2 đứa con trai bất tài này của tôi đã thành mồi cho cá rồi. Vậy mà có kẻ dám bắt nạt 2 vị công tử như vậy. Ngao thúc thúc, họ rõ ràng không coi người nắm giữ toàn bộ thế lực ngầm Đông Hải ra gì mà. Lạc tiểu thư, người dạy dỗ 2 đứa nó chính là chị họ của cô, Lạc Khê. Ông không muốn biết 2 vị công tử nhà ông hôm đó đã làm gì sao? Ở Đông Hải, Ngao gia chúng ta cũng là đại gia tộc có máu mặt. Đừng nói là đàn bà mất chồng, dù là tiểu thư của tiểu gia tộc, chỉ cần Ngao gia chúng ta muốn, bọn họ cũng phải ngoan ngoãn dâng lên. Ngươi có biết con trai ngươi ức hiếp ai không? Tần Diệu, ta nói cho ngươi biết, bất kể nữ nhân đó là ai, cô ta cũng chỉ là tiện dân. So với Ngao Diệp ta, chính là một mạng quèn. Đừng nói là ức hiếp cô ta, dù ta giữa đường bắt nạt cô ta, các vị ở đây có thể nói gì đây? Chồng cô ta là thành viên quân Long Tường. Cô ta là quả phụ của anh hùng hộ quốc. Quả phụ hộ quốc thì sao? Cũng đâu phải thành viên quân Long Tường. Kẻ nào sỉ nhục gia quyến liệt sĩ chắc chắn phải mất mạng. Tần Diệu, lời này đừng nói quá mạnh miệng. Đừng tưởng Lạc tiểu thư chống lưng cho ngươi là ngươi không biết trời cao đất dày sao? Tiểu tử, đây không phải Lạc gia, không ai chống lưng cho ngươi đâu. Còn chưa tới lượt ngươi ở đây làm càn. Đúng, đây không phải Lạc gia, cũng chưa tới lượt một kẻ không phải người thừa kế như ông ở đây dương ngoai diễu võ. Ba, chúng ta vẫn nên ít xen vào thì hơn. Cả Đông Hải, ai mà không biết chị họ ta là người thế nào?
từ chối lời theo đuổi của Lâm nhị thiếu gia. Ở bên ngoài còn khá nổi tiếng. Lạc Vân, ta thật sự nghi ngờ ngươi có phải người của Lạc gia không? Sao hả? Cứ vội vã như vậy, đem Lạc gia bồi thường cho Lâm gia. Lạc Khê, cô gả cho Lâm nhị thiếu gia đi, quan tâm chuyện Lạc gia chúng tôi làm gì? Ông nội còn chưa giao toàn bộ Lạc gia cho cô. Cô tưởng cô có thể đại diện cho Lạc gia sao? Đúng, ông nội chưa giao toàn bộ Lạc gia vào tay ta. Vậy còn cô? Lạc Vân, ta nhớ không lầm, dưới danh nghĩa của cô càng không có nổi 1% sản nghiệp của Lạc gia. Vậy mà cô có thể đại diện cho Lạc gia. Cô, chuyện này không có phần cô lên tiếng. Nếu cô muốn bám víu Lâm thiếu gia thì tự mình gả đi. Lạc Khê, cô thật sự là miệng lưỡi lợi hại. Không hổ là nữ nhân, nổi tiếng ở phương diện đó. Thật là không thể nói lý. Lạc Vân, đều là nữ nhân, ngươi lại lấy thanh danh của chị họ ra bàn tán. Sống 20 mấy năm rồi mà còn không bằng con cún. Họ Tần kia, ngươi mắng ai là cún hả? Ai nhột thì là người đó. Ta liều mạng với ngươi. Lạc tiểu thư, cô cứ để mặc một người ngoài ức hiếp em họ mình như vậy. Nếu chuyện này truyền ra ngoài, thể diện của Lạc gia biết để đâu? Thể diện của Lạc gia biết để đâu? Hình như không đến lượt nhà họ Ngao các người lo liệu đâu. Lạc Khê, cô làm vậy chẳng phải để người ngoài chê cười sao? Chê cười? Nhà họ Lạc có loại người như các người mới là trò cười lớn nhất. Ba vẫn chưa nhìn rõ sao? Chị họ của con hoàn toàn không coi ba ra gì. Đặc sắc, quá đặc sắc. Giới thiệu với mọi người một chút, ta là Lâm Tiểu Bạch, một trong những người tổ chức bữa tiệc này. Lâm Tiểu Bạch, cựu hoàng tộc, nhị thiếu gia nhà họ Lâm. Nếu không có hoàng tộc họ Lâm thứ hai, chắc hẳn là ta rồi. Tốt lắm, ta vừa hay có món nợ muốn tính với nhà họ Lâm các ngươi. Nhà họ Lâm chúng tôi khi nào đắc tội với ngài? Tần tiên sinh, ngươi có biết lần này tại sao ta lại đến Đông Hải không? Vì con gái ngươi. Con gái? Tần Diệu và chị họ của tôi đã có con gái rồi. Chuyện này không liên quan đến Lạc Khê. Chị họ, chuyện Tần Diệu có con gái chị có biết không? Hắn giấu chuyện có con gái mà qua lại với chị đấy. Ta chưa từng giấu Lạc Khê. Tốt, ta đã nói rồi, quả nhiên là chị họ của ta. Đừng nói cái tên họ Tần này kết hôn sinh con rồi. Nói con của hắn còn lớn hơn cả chị. Chị cũng không ngại. Lạc Vân, ngậm cái mồm thối của cô lại. Còn ông nữa, Lạc Thiên Phóng, ông nghĩ ông là người tốt sao? Chuyện của mẹ ta, Lạc Vân là tiểu bối thì thôi đi, ông là kẻ chủ mưu. Ông nghĩ ông hại mẹ ta phải nằm viện, nhà họ Lạc sẽ để ông làm chủ sao? Nếu không phải ông không có năng lực, ông nội năm đó sao lại phải để mẹ ta vất vả? Ông thì hay rồi, ăn cháo đá bát. Nhà họ Lạc nếu giao vào tay ông, sớm đã bị những thế gia Đông Hải này thâu tóm rồi. Lạc Khê, chúng tôi đến đây không phải để ngươi tán gẫu chuyện nhà. Tần tiên sinh, ngươi cứ nói rõ đi. Định tính sổ với nhà họ Lâm chúng tôi thế nào đây? Tần Diệu, ngươi còn muốn tính sổ với nhị thiếu gia? Xứng sao? Mau quỳ xuống, ngoan ngoãn dập đầu nhận lỗi đi. Có lẽ nhị thiếu gia còn có thể tha cho ngươi một mạng. Ta dập đầu cho hắn. Hắn xứng sao? Tần Diệu, ta nói cho ngươi biết, đây là Đông Hải, nhà họ Lâm chính là vua ở đây. Ngươi làm vậy là muốn đối địch với cả Đông Hải sao? Cả Đông Hải? Ngươi bây giờ là muốn đại diện cho cả Đông Hải rồi. Lạc tiểu thư, cô bây giờ là đứng về phía Tần Diệu, thay mặt cho nhà họ Lạc, muốn đối địch với nhà họ Lâm chúng tôi sao? Tôi có thể đại diện cho nhà họ Lạc, ngươi có thể đại diện cho Lâm ra sao? Hay là ngươi tưởng ngươi là Lâm Thương Lan?
ta có thể xuất hiện ở đây, đương nhiên là có sự cho phép của đại ca ta. Còn ngươi thì sao, Lạc tiểu thư? Chú bác của ngươi có ủng hộ ngươi đại diện cho Lạc gia không? Cho dù họ có ủng hộ hay không, ta đều có thể đại diện cho Lạc gia. Chị họ, chị đừng cố chấp nữa. Sao phải vì một kẻ bị liệt vào danh sách đen mà trở thành kẻ thù với Lâm gia? Bây giờ quay đầu lại vẫn còn kịp. Lũ ngu ngốc bị người ta đùa giỡn như khỉ mà vẫn không biết, còn tưởng bám được vào cành cao Lâm gia. Nếu không phải vì Lạc gia có những kẻ như các người thì đã sớm ngang hàng với Lâm gia rồi. Lâm gia bọn họ có gì chứ? Chẳng qua chỉ dựa vào danh tiếng của hoàng tộc mà thôi. Các người có biết người bên cạnh ta là ai không? Chẳng phải chỉ là tên trai bao mà chị bao nuôi sao? Trai bao? Lạc Vân, đầu óc cô toàn cháo sao? Trai bao dám đến Đông Hải tìm Lâm gia tính sổ. Khó trách Gia Gia không dám giao Lạc gia cho cô. Cô ngoài việc mang họ Lạc, còn điểm nào giống Gia Gia nữa? Tần công tử, mời. Để ta nói cho các ngươi biết hắn là ai. Hắn tên là Tần Diệu, là cửu tinh chiến thần của Đại Hạ Quốc, là đội trưởng hiện tại của Long Hồn, đội đặc chiến mạnh nhất Đại Hạ, là tổng chỉ huy tối cao của quân Long Tường, cũng là truyền nhân duy nhất của Tần gia hoàng tộc. 8 năm trước, hắn dẫn Long Tường quân san bằng liên minh liệt cường Tây Vực, cũng trong năm đó thành lập Long Hồn. 5 năm trước, dẫn theo tiểu đội 10 người của Long Hồn tiến vào Mạc Bắc, khiến 16 nước Mạc Bắc không thể tiến thêm một bước. Năm ngoái, là một mình hắn phá vỡ cuộc tấn công lớn của 16 nước Mạc Bắc cùng các bộ lạc du mục biên giới. Một người như vậy cũng là người mà ngươi có thể đắc tội sao? Một người cha, một anh hùng của quốc gia, vì con gái đang nằm trên giường bệnh, hắn có lỗi sao? Hay là nói bây giờ Lâm gia các ngươi cũng vì tư lợi mà không mang đến anh hùng quốc gia, đúng không? Ngao gia chủ, bây giờ ngươi còn cảm thấy việc con trai ngươi sỉ nhục vợ của liệt sĩ quân Long Tường là một chuyện nhỏ không đáng kể sao? Hay là nói ngài cảm thấy nếu có 10 vạn Long Tường quân tiến vào Đông Hải thêm một lần nữa, ngươi mới hài lòng? Nói hay lắm. Lạc tiểu thư, bài phát biểu này của cô thật sự khiến người ta chấn động. Ta, một sát thủ ẩn mình trong bóng tối, cũng cảm thấy nhiệt huyết sôi trào. Nam nhi phải như thế, không hổ là sư phụ của ta. Đông Hải đệ nhất sát thủ Viêm đế Tiêu Viêm bái kiến sư phụ. Một ngày làm thầy, cả đời làm cha. Hôm nay ta, Tiêu Viêm, nói rõ ở đây, kẻ nào dám làm khó dễ sư phụ ta, chính là cùng ta, Tiêu Viêm, có thù không đội trời chung. Ta, Tiêu Viêm, đơn độc một mình, chỉ cần không lấy mạng ta ngay tại chỗ, ngày khác ta nhất định đến cửa hỏi tội. Kẻ mà Tiêu Viêm ta muốn lấy mạng chưa từng sống qua ngày thứ hai. Tiêu Viêm nói, cũng chính là điều tôi muốn nói. Long tiểu thư, Mạc tiên sinh, Lâm nhị thiếu không cần căng thẳng. Lần này tôi đến không đại diện cho bất kỳ ai. Tôi và Long anh tiểu thư chỉ là bằng hữu chơi từ nhỏ đến lớn của Tần Diệu mà thôi. Nhưng mà nếu ai đắc tội bằng hữu của tôi, vậy tôi với tư cách cá nhân cảnh cáo mọi người, ta cũng sẽ lấy mạng người đó. Tần tiên sinh, ngài luôn miệng nói vì con gái của ngài, thế nhưng bây giờ thì sao? Ngài không đi cứu con gái, lại chạy đến Đông Hải tìm Lâm gia chúng tôi làm gì chứ? Lâm Tiểu Bạch, ngươi đừng giả vờ hồ đồ. Ngươi dám nói chuyện này không liên quan đến Lâm gia các ngươi sao?
Alo, film was translated đại ca. and narrated by M Đồ ngu, Media. cậu bị người ta tính kế rồi. Mạc Thiên Cơ tên này âm hiểm vô cùng. Ông nội tôi đã nói không thể công khai cung cấp bất kỳ sự giúp đỡ nào. Hắn trực tiếp tìm đến Tiêu Viêm, còn cố ý thả tin đồn để cái tên Lâm Tiểu Bạch không biết trời cao đất dày này tổ chức một bữa tiệc như thế này. Trước đây là công tử một mình gánh vác, nhưng bây giờ khác rồi. Nếu Lâm gia dám động đến anh, đó chính là đối đầu với quốc gia. Kẻ nào bị anh để ý đến, hắn thật sự là xui xẻo tám đời. Ta gọi là mưu trí hơn người, gọi là mượn gió bẻ măng, hiểu không? Thôi đi, anh chính là lão già âm hiểm, đáng đời ý. Anh nhìn công tử xem, con gái đã 6 tuổi rồi, còn anh. Ta đây ế, chẳng phải vì cô không đồng ý với ta sao? Đàn ông chỉ làm ảnh hưởng đến tốc độ rút đao của ta. Dù sao thì lần này đa tả các ngươi. Đừng, quá tầm thường. Anh phải có chút thành ý chứ. Đường Đường gia chủ, trẻ tuổi nhất hoàng tộc Mạc gia, không thiếu mấy thứ còn con này chứ. Tần huynh, huynh xem, Long Anh cô nương này thì cứ để cô ấy xuất ngũ đi, đừng làm phó soái Long Hồn nữa. Để cô ấy gả cho ta. Mạc gia chúng ta vẫn nuôi nổi cô ấy mà. Ta thấy anh chán sống rồi. Đại công tử Lâm gia ngày mai tại phủ cung nghênh Tần công tử đại giá quang lâm. Tần tiên sinh, mời. Lâm công tử tìm tôi có việc gì? Thay mặt em trai, tôi xin lỗi anh. Quỳ xuống. Đại ca, ta bảo cậu quỳ xuống. Dựa vào cái gì? The film was translated Xin lỗi Tần tiên sinh. and narrated by M Media. Một màn kịch hay ho thật đấy. Tần tiên sinh nghĩ tôi đang diễn trò. Nếu đã vậy thì tôi sẽ đánh cho đến khi Tần tiên sinh hài lòng. Tần tiên sinh đã hài lòng chưa? Tần Diệu, mau quay lại. Virus trong người Tư Giao phát tác rồi. Kháng thể. Kháng thể. Tôi không có thời gian nói nhảm với anh. Giao kháng thể ra đây, ngay bây giờ. Tần tiên sinh đừng vội. Tôi sẽ bảo thằng em bất tài này của tôi nói. Lâm Thương Lan, chúng ta đều là người thông minh, không cần phải vòng vo Tam Quốc. Giao kháng thể ra đây. Nếu không, hôm nay tôi sẽ khiến Lâm gia thay đổi hoàn toàn. Tôi hiểu rồi. Lâm Tiểu Bạch, cậu căn bản không xứng mang họ Lâm. Đại ca, đừng gọi ta là đại ca. Bây giờ, ngay cả nghe giọng cậu, ta cũng thấy ghê tởm. Cậu có biết cậu đã phá hỏng bao nhiêu năm kế hoạch của ta không? Kế hoạch vốn đã sắp thành công rồi. Cậu lại cứ khăng khăng làm cái yến tiệc vô dụng đó. Lâm gia có loại người như cậu, sớm muộn gì cũng bại trong tay cậu. Truyền lệnh của ta, bất kể giá nào phải chặn Tần Diệu lại. Giao Giao, Giao Giao, ba về rồi sẽ tiếp tục kể chuyện cho con nghe. Linh Tâm, anh đi làm chút việc.
Alo ba. Tình hình không mấy khả quan. Là Vũ Thanh Vân của hoàng tộc. Muốn làm gì thì cứ ra tay làm đi. Con hiểu rồi. Long Anh. Có. Điều 10 vạn quân Long Tường vào Hoàng Thành. by M Media. Chư vị, rất vinh hạnh được mời các vị đến tham dự bữa tiệc ngoài trời của ta. Nhưng bữa tiệc này buộc phải kết thúc sớm. Một vị khách không mời mà đến đang trên đường tới đây. Tin rằng ở đây rất nhiều người đều quen biết. Vị khách không mời này sẽ là ai đây? Người có thể khiến Lâm đại thiếu gia buộc phải dừng bữa tiệc này chắc vẫn chưa sinh ra đâu nhỉ? Liệu có phải là cái tên họ Tần kia không? Ngao gia chủ nói đúng lắm, chính là Tần Diệu. Vừa rồi người của tôi báo tin Tần Diệu ngày hôm qua đã đến Đông Hải, và bằng thủ đoạn cứng rắn đã giúp Lạc Khê kia nắm toàn bộ quyền kiểm soát Lạc gia. Và hiện tại hắn đang trên đường đến đây. Hôm nay đã để mọi người không được thoải mái. Tiếp theo là chuyện giữa tôi và Tần Diệu. Mời mọi người rời đi trước. Hắn ta không phải đã về Minh Châu rồi sao? Sao lại quay lại Đông Hải rồi? Cái sao chổi này, lần trước đến Đông Hải hại nhị thiếu gia mất mạng, lần này hắn còn dám đến. Còn không mau câm miệng cho ta. Đại thiếu gia, con tôi còn nhỏ, không hiểu chuyện, mong đại thiếu gia đừng chấp nhặt nó. Cứ coi nó như cái rắm, tha cho nó đi. Giở trò sau lưng thì có bản lĩnh gì chứ? Ta cho ngươi một cơ hội, đường đường chính chính đấu. Tần Diệu, ngươi còn dám đến Đông Hải? Có gì mà không dám? Sao lại muốn bị ném xuống biển cho cá ăn? Tần Diệu, ngươi dám ra tay ở đây sao? Có gì mà không dám? Ngao gia các người chỉ là một thế lực ngầm ở Đông Hải. Chiến bộ ra tay với các người là rất hợp lý. Ngươi tưởng đây là Minh Châu sao? Ở đây sao có thể dung túng cho ngươi ngông cuồng như vậy? Ngông cuồng? Ta không nghĩ đây là ngông cuồng. Ta có đủ năng lực để nghiền nát các người. Các người lui xuống trước đi. Tần Diệu, ngươi rất mạnh, ngươi có thực lực để ngông cuồng, nhưng hôm nay ngươi chắc chắn sẽ bại. Vậy sao? Vậy không biết là ai từng là ngôi sao sáng nhất của chiến bộ. Kết quả là 2 năm sau khi tôi gia nhập chiến bộ đã đánh mất tự tin, rời khỏi chiến bộ. Tần Diệu, ngươi nói xem, một kẻ còn không dám ở cùng thời với tôi trong chiến bộ thì lấy tư cách gì làm địch thủ của tôi? Một kẻ vì ánh hào quang của tôi che lấp, cam chịu sa ngã 2 năm, vất vả lắm mới lấy lại được tự tin, nổi lên trong giới thương nghiệp, lại bị 2 đời phụ nữ Lạc gia cản trở, dậm chân tại chỗ, thì sao có tư cách làm địch thủ của tôi? Họ Tần kia, ngươi không cần nói lớn tiếng vậy. Ta nghe rõ rồi. Ngươi hiểu cái gì? Ngươi tưởng ngươi hiểu ta lắm sao? Ta là đại thiếu gia đời trước của hoàng tộc Lâm gia, Lâm đại thiếu gia. Ta từ nhỏ đã có tài năng thiên bẩm. Ta nỗ lực hơn bất kỳ ai. Ta mạnh mẽ hơn bất kỳ ai. Ta 22 tuổi đã gia nhập chiến bộ. Ta chỉ mất 3 năm, từ một người lính bình thường đã trở thành trụ cột của Đông Hải. Ta chỉ bằng sức mình khiến cả Đông Doanh và Cao Ly phải kinh sợ. Ta đã lên kế hoạch cả rồi. Chỉ cần thêm 3 năm nữa, 3 năm thời gian, ta có thể san bằng 2 nước tí hon đó, khiến cho lãnh thổ đại hạ chúng ta mở rộng thêm một bước. Nhưng đúng vào năm đó, ngươi cũng gia nhập chiến bộ.
vốn dĩ không xung đột với ta. Nhưng ngươi quá chói sáng. Ngươi chỉ mất 1 năm đã dẫn quân san bằng các cường quốc Tây Vực, nhắm vào Đại Hạ Quốc chúng ta, thành lập liên minh cường quốc. Vẫn chưa đủ. Ngươi lại thành lập nên tiểu đội đặc chiến mạnh nhất của Đại Hạ Quốc, Long Hồn. Một tiểu đội chỉ có 10 người. Một tiểu đội khiến cho địch quốc khiếp sợ. Một tiểu đội sở hữu những cao thủ như Long Anh và Mạc Thiên Cơ. Giữ vững chí hướng ban đầu. Ta xin tuyên thệ vào hôm nay, ta sẽ tận trung chức trách, không màng danh lợi. Ta sẽ không sợ hy sinh, sinh tử tại đây. Ta là thanh kiếm sắc bén trong bóng tối, là ánh sáng lúc bình minh. Ta xin dâng hiến sinh mạng và vinh quang cho Long Hồn. Hôm nay như vậy, ngày sau cũng vậy. Cả đời này không hối hận khi vào Đại Hạ. Ta dùng máu của mình để chứng minh cho Long Hồn. Nói ra không sợ ngươi cười. Ngươi có biết không, năm đó ta cũng giấu tên tham gia vào cuộc tuyển chọn cho chiến bộ Đại Hạ. Ta đã bị loại. Tần Diệu, ngươi có biết không, lúc đó ta đã từng ngưỡng mộ ngươi, cũng từng cố gắng đi theo ngươi. Ta đã thất bại. Nhưng còn ngươi thì sao? Khi chúng ta vẫn còn tuân theo câu hại người Đại Hạ dù xa tất trừng trị, thì ngươi đã nói ra câu cuồng ngôn lan truyền khắp nơi. Đừng nói là động vào người của Đại Hạ ta, cho dù là động vào một con cún của Đại Hạ ta, cũng phải khiến hắn trả giá đắt. Ngươi có biết không, lúc đó khi ta nghe câu nói này, trong lòng đã cuồn cuộn dâng trào. Tần của Tần Hoàng Hán Vũ, Diệu của Quang Tông Diệu Tổ. Ngươi không hổ danh cái tên này. Nhưng còn ta, ta là Lâm Thương Lan. Ta là hy vọng của Lâm gia chúng ta. Lâm gia chúng ta từng là hoàng tộc. Nếu muốn Lâm gia chúng ta trở lại hoàng tộc, ta nhất định phải trở thành chiến thần. Nhưng tại sao ngươi, một kẻ không thuộc hoàng tộc, lại có thể trở thành chiến thần? Ta không cam lòng. Nhưng ta không cam lòng thì có thể làm gì? Ngươi có biết lúc đó chiến bộ nói gì không? Họ nói nếu ta, Lâm Thương Lan, là ngôi sao sáng nhất của chiến bộ, thì ngươi chính là vầng trăng sáng. Ánh sao đom đóm sao có thể sánh với vầng trăng sáng? Ta thua rồi. Thua thảm hại. Tất cả ánh đèn sân khấu đều hướng về ngươi. Tất cả tài nguyên cũng đều nghiêng về phía ngươi. Ta giống như tàn binh bại tướng, tàn quân bại trận như núi lở. Tần Diệu, vì ngươi, Lâm gia chúng ta không thể nào quay lại hoàng tộc được nữa. Tàn binh bại tướng chỉ là tàn binh. Còn có nửa câu sau: kẻ bại không sợ mất mạng, tương lai giàu như núi. Lâm Thương Lan, kẻ cướp đi tất cả của ngươi không phải ta, mà là chính ngươi. Chính ngươi tự tay đẩy mình xuống vực sâu. Vì bị ta vượt qua mà suy sụp sa ngã. 300 vạn người của Đại Hạ chiến bộ ta bị ta vượt qua. Sao chỉ mình ngươi? Triệu Vân Thiên hắn suy sụp, Trần Bình sa ngã sao? Còn có nhiều tướng sĩ như vậy, bọn họ có ai vì thế mà đánh mất niềm tin? Không phải tất cả bọn họ đều uy chấn một phương, trở thành trụ cột của Đại Hạ sao? Nhưng dù thế nào đi nữa, thì đây cũng không phải là lý do ngươi ra tay với người nhà của ta. Ngươi hiểu gì chứ? Ngươi chỉ là một đứa trẻ hoang được nhặt về nuôi. Làm sao ngươi hiểu được tâm trạng của ta?
Tần Diệu, ngươi có biết Lâm gia chúng ta đã 11 đời không có ai trở thành chiến thần. Từ đời ông nội ta đã bị trục xuất khỏi hoàng tộc. Ngươi có biết hoàng tộc nếu hơn 10 đời không có ai trở thành chiến thần thì sẽ không được hưởng sự ưu ái về tài nguyên nữa. Cũng đúng, ngươi chỉ là một người ngoại tộc mà thôi. Làm sao biết được bí mật của hoàng tộc chúng ta? Tần gia và Lâm gia các ngươi không giống nhau. Tần gia trở thành một thành viên của hoàng tộc không phải dựa vào công lao của tổ tiên, mà là do người Tần gia đánh đổi từng đao từng thương mà có. Người Tần gia không có loại hèn nhát. Nếu có chiến tranh, nhất định sẽ trở về. Cha nuôi của ta, Tần Tung Hoành, tuy đã xuất ngũ, nhưng vẫn luôn hướng về chiến bộ, hướng về quốc gia, hưởng sự ưu ái về tài nguyên. Tôi được một tay ông ấy nuôi dạy, chưa bao giờ được hưởng sự ưu ái về tài nguyên. Ta không trách ông ấy. Ngược lại, ta cảm thấy tự hào vì có một người cha như vậy. Thế nhưng ta không cam tâm. Tần Diệu, kẻ không cam tâm còn có ta. Là ngươi. Đúng, là ta. Sao có thể? Sao lại là ngươi? Thiên Cơ, chúng ta là huynh đệ, lớn lên cùng nhau từ nhỏ. Tại sao không thể là ta? Ngươi đến để ngăn cản ta sao? Không. Vũ Thanh Vân tội đáng mất mạng. Ta đến chỉ làm chứng thôi. Đông Hải đệ nhất sát thủ Viêm đế Tiêu Viêm bái kiến sư phụ. Tây vực Âu Dương Tĩnh thánh nữ Bạch Đà Phong tham kiến ân nhân. Đông Châu thủ phủ Thẩm Vạn Tam tham kiến Tần công tử. Các người sao lại đến đây? Tôi và tiểu thư Long Anh chỉ là bạn bè chơi với nhau từ nhỏ của Tần Diệu mà thôi. Đại công tử nhà họ Lâm ngày mai ở phủ, cung nghênh Tần công tử đại giá quang lâm. Phải. Lâm Thương Lan đã như vậy, tại sao không thể là ngươi? Tần Diệu, quả thật chúng ta hồi nhỏ là huynh đệ tốt. Thời điểm đó tình cảm của chúng ta thật sự rất tốt. Nhưng ta dù sao cũng là người Mạc gia. Người Mạc gia. Đúng, dù sao ngươi cũng là người Mạc gia. Mạc gia cũng là hoàng tộc. Phải, Mạc gia quả thật là hoàng tộc. Nhưng Mạc gia đã 9 đời không có chiến thần. Chẳng lẽ ngươi cũng nghĩ là ta đoạt đi tất cả những gì vốn nên thuộc về ngươi sao? Ngươi đoạt đi tất cả. Vũ Thanh Vân bọn họ cũng là một trong số đó. Vũ Thanh Vân, Thiên Cơ, chúng ta hồi nhỏ không phải rất ghét hắn sao? Thiên Cơ, lần này sao cậu dẫn đầu đánh Vũ Thanh Vân? Ai bảo cái thằng nhãi danh đó xưng thần tử, còn bảo ta thần phục hắn. Hắn đáng đời. Thiên Cơ, cậu xấu tính như vậy, sau này nhất định không có bạn gái. Không tìm được bạn gái, ta sẽ cầu Long Gia Gia. Long Gia Gia nhất định sẽ gả cậu cho ta. Mạc Thiên Cơ đáng ghét, Mạc Thiên Cơ xấu tính, sau này hãy gọi huynh ấy là đại ca. Cậu chỉ là đồ đần. Ta không nghe. Đúng vậy, chúng ta hồi nhỏ quả thật rất ghét hắn. Nhưng chúng ta bây giờ đã không còn là hồi nhỏ nữa. Nhưng ước mơ hồi nhỏ của ngươi là trở thành thư ký của lão thủ trưởng. Đó chỉ là ước nguyện hồi nhỏ của ta mà thôi. Long Anh, lớn lên cậu muốn làm gì? Ta lớn lên muốn làm chiến thần giống như Gia Gia.
bảo vệ một phương quốc thổ đại hạ, bảo vệ quốc gia. Còn các cậu, Tần Diệu, cậu nói trước đi. Ta muốn trở thành anh hùng của toàn đại hạ, để thế giới cảm nhận được sự cường thịnh của đại hạ vài trăm năm trước. Lý tưởng thật vĩ đại. Ta muốn làm thư ký của Long Gia Gia. Như vậy Long Gia Gia nghỉ hưu, Long Anh tiếp quản, ta có thể ở bên Long Anh. Vậy nên đều không thể quay lại nữa sao? Không thể quay lại nữa. Ngươi phải nhìn rõ cục diện. Bây giờ là 3 đánh 1. Ngươi nên đầu hàng đi. Ai nói là 3 đánh 1? Chúng ta cũng là 3 người. Sao các cô lại đến đây? Anh đang lo lắng cho ta sao? Rất nguy hiểm, ngươi mau đi đi. Bảo tôi đi. Vậy là anh đang lo lắng cho ta. Người bạn thân nhất của tôi đã phản bội tôi. Lần này tôi cũng khó tự bảo vệ mình. Không thể đảm bảo an toàn cho cô. Mau đi đi. Không sao. Yên tâm, vào lúc quan trọng tôi tuyệt đối sẽ không kéo chân anh. Tần Diệu, đối thủ của ngươi là ta. Phân tâm khi đối chiến với ta, có thể sẽ mất mạng. Long Anh, bảo vệ Lạc Khê. Dừng tay. Tần Diệu, ta cho ngươi 2 lựa chọn. 1. Ngươi cứ tiếp tục đánh, ta sẽ lấy mạng Lạc tiểu thư trước. 2. Ngươi thay cô ta làm con tin, ta thả 2 người họ đi trước. Mạc Thiên Cơ, ngươi điên rồi. Rõ ràng hiện tại chúng ta đang chiếm ưu thế. Bây giờ ngươi lấy mạng người phụ nữ này. 3 so với 2. Dù tính thế nào, chúng ta cũng thắng. Lâm đại thiếu, tôi không điên. Nếu bây giờ ta lấy mạng Lạc tiểu thư này thì Tần Diệu sẽ không còn vướng bận. Vậy 3 chúng ta sẽ tiêu đời ngay tại đây. Tôi và Tần Diệu là bạn bè từ nhỏ. Tôi rất rõ thủ đoạn của hắn. Ngươi thật sự hiểu ta. Được, ta đồng ý trao đổi. Long Anh, đưa Lạc Khê đi, rời khỏi Đông Hải, đừng quay lại, càng xa càng tốt. Bọn chúng muốn mạng của ta. Ta tiêu đời rồi thì mọi chuyện sẽ chấm dứt. Tôi không đi. Nếu đã sống không được bao lâu nữa, hãy để tôi mất một cách minh bạch. Ngươi còn muốn rõ ràng điều gì nữa? Các ngươi đối xử với ta như vậy không chỉ là vì ta che khuất hào quang của ngươi. Dù sao thì ta cũng nghĩ vậy. Còn về Lâm đại thiếu thì ta không rõ lắm. Tần Diệu ơi Tần Diệu, ngươi quá chói sáng. Đến nỗi không chỉ những kẻ mặc Bắc và Tây Vực bị ngươi trấn áp. Đông Hải hay là Nam Cương? Nam Cương. Thật ra Đông Doanh và Cao Ly đã bị ta đánh bại từ 9 năm trước. Bây giờ bọn chúng cũng chỉ dám lên tiếng thách thức thôi. Chỉ cần chúng ta có chút dấu hiệu dùng binh, bọn chúng sẽ lập tức chạy đến xin lỗi. Còn về Nam Cương, ngươi còn nhớ 2 năm ta sa đọa chứ? Tiếp tục. Đáng lẽ ta sẽ mãi chìm đắm cho đến khi bọn chúng tìm thấy ta là bồi dưỡng một người của mình trong hàng ngũ cao cấp của công bộ, để đến lúc quan trọng có thể giúp ta tránh được một số rủi ro, hoặc là tiến thêm một bước nữa. Vậy nên đây chính là lý do công bộ không dám dễ dàng động đến ngươi. Đúng, công bộ có người của chúng ta. Bộ trưởng chiến bộ Vũ Linh Dương thật ra là do sứ giả Nam Cương giới thiệu cho ta. Ta cũng là thông qua Vũ bộ trưởng mới có cơ hội lợi dụng cháu trai của ông ta. Ta nói này, Lâm đại thiếu gia, ngươi thật không biết điều.
Ta hợp tác với ngươi đã lâu như vậy, ngươi cũng không nói cho ta biết những điều này. Tên Tần Diệu này vừa mới trở thành tù nhân của ngươi, đã khai hết ra rồi. Mạc tiên sinh đừng giận, chỉ là lúc đầu ta không chắc chắn ngươi thật sự muốn hợp tác với ta, hay là do Tần Diệu phái tới làm nội gián. Không sao, chuyện này đã qua rồi. Đúng rồi, ngươi nói sứ giả Nam Cương cài cắm nội gián trong công bộ, có phải là tên gì đó Tôn Trường Phúc, Tôn bộ trưởng không? Đúng vậy. Bảo sao? Hình như dạo trước Tôn bộ trưởng vội vàng tìm đến lão Long Vương của chiến bộ chúng ta, nhất quyết ra lệnh. Nói cái gì mà Tần Diệu phản quốc? Ta nói sao có thể chứ? Tần Diệu mà phản quốc thì sao ta có thể không biết được? Hơn nữa, lão Long Vương mà phản quốc ta còn tin, Tần Diệu phản quốc là tuyệt đối không thể nào. Vậy sau khi các ngươi giải quyết ta xong thì định chia chác thế nào? Chuyện này thì không cần ngươi phải bận tâm. Ta nói này, Tần huynh, ngươi đây là đang dùng kế ly gián với ta. Mạc Thiên Cơ, ngươi đây là có ý gì? Lâm đại thiếu, ta đã nói với ngươi từ lâu rồi, ta và Tần Diệu là bạn từ nhỏ, chúng ta rất hiểu nhau. Mạc Thiên Cơ, ngươi ngay từ đầu đã tính kế ta, ngươi bây giờ mới nhận ra sao? Ta và Tần Diệu đã sớm ước định ám hiệu, mọi chuyện xảy ra sau đó chẳng qua là để dụ ngươi mắc câu, chỉ là vui đùa qua đường thôi. Ngươi là từ khi nào bắt đầu nghi ngờ ta? Chắc là từ sự kiện của Vũ Thanh Vân, Thiên Ngọc Hoàng, Đông Hải Lâm gia. Tần Diệu, ngươi biết đấy, Lâm gia này chính là hoàng tộc đời trước. Lần này chiến bộ không thể cho ngươi bất kỳ sự giúp đỡ công khai nào. Lần này lại là Lâm gia. Được, giao cho tôi. Đây là mặt nạ đặc chế mà ngươi muốn. Bất kỳ thiết bị nào cũng không thể dò ra, nó có thể ghi âm. Thiên Cơ, Lạc gia có nguy hiểm, tôi đang trên đường đến đó. Vũ Thanh Vân, tên ngu ngốc đó, làm việc thì không xong, phá việc thì giỏi. Hắn làm bất cứ việc gì, ta đều có thể tra ra manh mối của hắn. Đương nhiên, cũng không thể trách thằng nhóc này ngốc. Chỉ là ta rất khó chịu với hắn, cho nên trước khi hắn làm bất cứ việc gì, ta đều sẽ đề phòng trước. Ban đầu ta cứ tưởng ta tìm một tên công tử bột hợp tác sẽ không dễ bị người ta nghi ngờ, chỉ có thể nói ngươi vận số không tốt, gặp phải tên thần cơ diệu toán Mạc Thiên Cơ này. Lão thủ trưởng lại coi hắn là người kế nhiệm mà bồi dưỡng. Hắn buông tha chức thủ trưởng chiến bộ, lại đi tranh giành với ngươi cái gì mà hoàng tộc. Lâm Thương Lan, lần này ngươi vào rồi là thật sự không ra được nữa. Cấu kết với thế lực phản động bên ngoài, âm mưu hãm hại công chức chiến bộ, gây nguy hiểm cho công chức, tàn sát huynh đệ, còn có bạo lực phi pháp. Lần này người thật sự tiêu đời rồi. Đưa đi, vâng. Tần Diệu nghe lạnh. Có, nay phong ngươi
làm tổng tư lệnh tối cao. Long Tường Quân. Tần Diệu lĩnh mệnh, nhất định không phụ sứ mệnh, bảo vệ đại hạ của ta, xã tắc bình an. Long Anh nghe lệnh. Có. Nay phong ngươi làm Cửu Tinh Chiến Thần đời mới của Hoa Hạ. Long Anh nghe lệnh, nhất định không phụ sứ mệnh, bảo vệ đại hạ ta, xã tắc bình an. Công tử rốt cuộc cũng được phục chức. Trước đội trưởng đội Long Hồn ta tạm đảm nhận, coi như tháo được gánh nặng, nhẹ nhõm. Long Anh, bây giờ ngươi chính là đại hạ Cửu Tinh nữ chiến thần đầu tiên, nên chú ý hành động, lời nói. Nếu không phải công tử ngươi tâm ý đã quyết, vị trí Cửu Tinh chiến thần chỉ thuộc về ngươi. Còn có kẻ nào đó trong lòng hận đến nghiến răng nghiến lợi. Nói chuyện kiểu gì vậy? Ta trong lòng cô lại hẹp hòi như vậy sao? Ta câu nào nói anh đâu. Hơn nữa, chẳng phải có kẻ nào đó từng nói Tần Diệu không cam lòng, còn có ta sao? Long đại tiểu thư, ta diễn thôi. Sao cô lại coi là thật vậy? Tần công tử, mấy ngày không gặp, nhớ ta không? Lạc tiểu thư, ta đã nói rất nhiều lần rồi. Tần công tử thích ngươi, là Đông Hải Lạc gia chủ ta. Chuyện của ta sẽ không để bất cứ kẻ nào can thiệp, kể cả bản thân anh cũng vậy. Lại bị đá rồi. Cũng không biết vị Lạc gia chủ ngươi lúc này tâm tình thế nào. Mà công tử, chẳng lẽ không có ai nhắc nhở ngươi, chính là vì cái đức hạnh đáng ghét của ngươi mới không theo đuổi được Long đại tiểu thư sao? Hai người này sao lại thân rồi? Ba,